Aventador là thử nghiệm đầu tiên cho hướng thiết kế này. Kênh National Geographic được đặt cách vào nhà máy của Lamborghini để chứng kiến quá trình chế tạo các bộ phận đầu tiên của chiếc xe. Đây là Sant'Agata Bolognese, một khu phố xinh đẹp ở trung tâm hạt Emilia-Romagna của nước Ý. Nhưng nó rất đặc biệt vì nó là quê hương của Lamborghini, một trong những hãng sản xuất siêu xe nổi tiếng nhất trên thế giới. Nhà máy nằm giữa một nơi được gọi là thung lũng của ô tô ở miền Bắc của nước Ý. Sant'Agata gắn liền với thành công của Lamborghini. Theo như lời trưởng phòng truyền thông Rafa Benporo, cả thế giới biết xe của chúng tôi. Đến từ Sant'Agata Bolognese, họ đến thăm nhà máy chúng tôi như là hành hương về một ngôi đền, để thăm nơi khai sinh ra những chiếc xe. Nhà máy có nhiều thay đổi theo năm tháng, nhưng mục đích thì vẫn nguyên vẹn. Sản xuất những chiếc xe thách thức có giới hạn. Phần lớn công nhân là dân địa phương. Họ là dân vùng này, không những vùng này mà chính xác là Emilia. Chúng tôi ở quận Emilia-Romagna, đây là thung lũng ô tô thuộc quận Emilia. Nhiều nhân viên của chúng tôi không chỉ sống mà còn sinh ra ở đây. Họ đã ở đây với nhiều thế hệ. Nhiều công nhân trong nhà máy của chúng tôi. Những người này là sức sống của Lamborghini. Hơn 400 con người làm việc vì một mục tiêu: sản xuất loại xe cao cấp, cuốn hút đám đông. Vài thập kỷ qua, một thế hệ chuyên gia xe công nghệ cao và sáng tạo đã xuất hiện. Các hãng như Pagani và Koenigsegg quyết tâm đánh bại những tên tuổi được tôn kính nhất trong giới siêu xe. Những cái tên như Lamborghini, những hãng xe Ý khổng lồ sẽ không chịu thua mà không kháng cự. Thái độ thể hiện ngay trên logo của công ty, bò tót. Lấy cảm hứng từ những chú bò tót dũng mãnh nổi tiếng ở Tây Ban Nha, một con đã chiến đấu dũng cảm đến mức đã được trao cúp vì lòng can đảm vào năm 1993. Tên của nó là Aventador. Gần 20 năm sau, tiếng tăm của nó lại sống dậy trên mẫu xe mới nhất của Lamborghini. Tinh thần chiến đấu của Aventador là điều nhóm phát triển phải truyền tải. Năm 2007, họ phải đối mặt với một nhiệm vụ khó khăn là chế tạo một siêu xe trở thành chuẩn mực cho tất cả. Maurizio Reggiani, trưởng phòng nghiên cứu và phát triển, nhận ra cách duy nhất làm điều đó là tạo ra thứ chưa từng có. Chúng tôi tái định hình chiếc xe bắt đầu trên trang giấy trắng. Trên đó, với mỗi chức năng xác định tất cả các yêu cầu để đảm bảo chiếc xe là tốt nhất trên thế giới và định nghĩa lại toàn bộ kết cấu của một siêu xe thể thao. Thiết kế mới hoàn toàn là rất mạo hiểm. Reggiani phải thuyết phục ban giám đốc, đó là điều đúng đắn. Đó thực sự là điều khó nhất. Vì sao ư? Vì dự án chúng tôi đề xuất khác hẳn với chiếc Murciélago lần trước hay bất cứ thứ gì từng được sản xuất. Nghĩa là phải bắt đầu từ con số 0 với vô số rủi ro đi kèm.
Nhưng ban giám đốc quyết định điều đó đáng để mạo hiểm. Cuối cùng họ cũng tán thành, vì đó chính là mục tiêu của Lamborghini. Sáng tạo và luôn có hướng đi mang tính đột phá. Sự sáng tạo thể hiện rõ trên từng chi tiết của chiếc Aventador. Vì Lamborghini hiểu rõ, cuộc chiến giành vị trí dẫn đầu không thể chiến thắng nếu làm nửa vời. Tinh thần chiến đấu ấy thể hiện rõ hơn cả ở việc họ chú trọng giảm trọng lượng xe và phát triển một khái niệm hoàn toàn mới dành cho ô tô. Khung sợi carbon liền khối. Kết cấu này phổ biến ở xe đua, nhưng vật liệu rất đắt và tốn nhiều nhân công để sản xuất, khiến cho các hãng siêu xe không sử dụng. Họ phải kết hợp sợi carbon với các vật liệu nặng và rẻ hơn như nhôm. Đó là tính đến nay. Nhóm nghiên cứu đã nghĩ ra cách để công nghệ xe đua trở thành đại trà, nhưng cần phải có một nhà máy chuyên cho việc này. Vì thế vào năm 2009, họ xây mới một nhà máy lớn ngay cạnh trụ sở của công ty để sản xuất thân xe đặc biệt bằng sợi carbon của Aventador. Với trọng lượng chỉ có 147,5 kg, Aventador nhẹ hơn nhiều so với Murciélago, giúp cải thiện đáng kể tỷ lệ công suất và trọng lượng. Lamborghini hy vọng bước tiến này sẽ đẩy lùi nguy cơ cạnh tranh từ một loạt các đối thủ mới. Lamborghini biết rõ thế nào là kẻ mới nổi ngông cuồng, thách thức lật đổ những người đã có tên tuổi. Vì đó là cách hãng này đã ra đời gần 50 năm trước. Kẻ thách thức các giới hạn khi đó là nhà sáng lập của công ty, Ferruccio Lamborghini. Ông giàu lên là nhờ việc sản xuất máy cày và dùng tiền đó để thỏa mãn niềm đam mê xe thể thao. Một huyền thoại về Lamborghini. Khi ông đến hãng Ferrari để than phiền một vài bộ phận của họ, quan điểm của ông bị gạt đi. Ông bị phản đối khi đưa ra một số yêu cầu và đề xuất để chế tạo xe ô tô tốt hơn, nên ông nói sẽ thành lập công ty riêng và chế tạo những chiếc xe thể thao tốt nhất. Ông thành lập công ty Automobile Lamborghini năm 1963. Vài năm sau, ông làm việc cật lực để đạt được mục tiêu. Xe của ông chế tạo rất được chào đón, nhưng phải đến khi mẫu xe biểu tượng Miura tung ra vào năm 1966, Lamborghini mới để lại dấu ấn thực sự. Nhà sản xuất máy cày đã thâm nhập thành công vào thế giới siêu xe với công ty mới một cách đầy táo bạo. Gần 50 năm sau, dù đã gia nhập hàng ngũ các nhà sản xuất siêu xe, công ty vẫn cố gắng giữ mình như là một đối thủ đáng gờm và khó nhằn. Như việc họ bước chân vào lĩnh vực mà họ tin là sẽ định hướng tương lai của ngành chế tạo siêu xe, sản xuất sợi carbon nhẹ. Công ty đã dùng sợi carbon từ thập kỷ 80 khi họ chế tạo chiếc Contact Evolution, chiếc xe mẫu thử nghiệm vật liệu hỗn hợp. Phòng hỗn hợp mới thành lập khi đó đã đưa ra ý tưởng này. Các nhân viên thế hệ sau vẫn tiếp tục nghiên cứu và phát triển vật liệu nhẹ hỗn hợp. Và từ các sáng chế ra đời tại đây, hoặc ngay cạnh đấy, công ty có thể xây dựng nhà máy sản xuất sợi carbon mới. Người được giao nhiệm vụ này năm 2009 là Ranieri Nicoli, giám đốc sản xuất. Ông phải lên kế hoạch từ những bước đầu tiên.
Khi thiết kế và xây dựng nhà máy này, chúng tôi không theo hình mẫu nào cả. Chúng tôi là hãng ô tô duy nhất xây dựng và sử dụng công nghệ này. Vì thế họ phải lấy cảm hứng từ những ngành khác. Chúng tôi nhìn vào các ngành khác như hàng không, sau đó mô phỏng và sửa đổi quy trình của họ vào hệ thống sản xuất của Lamborghini để chế tạo xe. Kết quả là nhà máy sản xuất nới rộng 500 m2, gọi là CFK. Và đây là nhà máy chỉ dùng để sản xuất khung liền thân siêu nhẹ cho Aventador. Tại đây, 146 chuyên gia sợi carbon làm việc ngày đêm để tạo ra 4 bộ khung hoàn chỉnh mỗi ngày. Để đạt mục tiêu này, các kỹ sư đã phát triển một hệ thống sản xuất đặc biệt. Mọi vật liệu sẽ được cắt bằng máy tự động trước khi được đem đi chuẩn bị. Vật liệu được đặt vào khuôn và dát mỏng trong quá trình hút chân không để ép các lớp lại thành hình trước khi được xử lý trong lò áp suất lớn gọi là nồi hấp. Trong khi đó, các bộ phận khác của khung tiếp tục được sản xuất. Còn các người thợ chỉnh và cắt thêm các lớp carbon bằng máy cắt laser chính xác. Một lò đặc biệt dùng để bơm nhựa thông vào các tấm carbon, biến chúng từ mềm như vải trở nên rắn chắc. Sau khi hoàn tất quá trình này, ta có thể nhận ra hai bộ phận chính. Phần đế gọi là chân và phần mui xe. Chúng được đặt vào nhà máy tự động. Và khoan lỗ dùng cho lắp ráp sau này. Khắp nhà máy, máy tính điều khiển máy móc và phối hợp cùng các chuyên gia. Sự kết hợp không thể thiếu trong quy trình sản xuất của Lamborghini. Ưu tiên hàng đầu của nhà máy là tuân thủ quy trình sản xuất của Lamborghini. Vì thế, trình độ tay nghề cao, công nhân lành nghề, kết hợp cùng công nghệ và dây chuyền tự động. Đó chính là thử thách lớn trong nhà máy của chúng tôi. Kỹ thuật của ngành hàng không ăn sâu vào nhiều công đoạn trong quy trình sản xuất. Như công đoạn kiểm tra bằng búa hòa âm. Khi kiểm tra chất lượng, thợ máy gõ búa được thiết kế đặc biệt lên khung xe để nó ngân lên và nghe những chỗ bị lỗi trong vỏ sợi carbon. Sau khi kiểm tra, các bộ phận đã sẵn sàng lắp ráp khi chân và mui được ghép với nhau, biến bộ khung thành một khối thống nhất. Hai phần của khung phải ăn khớp chính xác với nhau. Vì thế, thợ máy dùng tay robot gạt máy laser 3D để kiểm tra các lỗ lắp ghép có chính xác chưa. Khi các chiều đã đúng, các bộ phận kim loại được gắn thủ công vào khung và thân xe đã hoàn tất. Sau đấy, nó được đưa đến hầm sáng để kiểm tra bề mặt, đảm bảo chúng không bị cháy xước trước khi thân xe Aventador xuất xưởng. Khi thân xe đã sẵn sàng rời nhà máy sợi carbon, ta có thể thấy lần đầu hình dáng đặc biệt của Aventador. Thiết kế tuyệt đỉnh là đặc điểm nổi bật của Lamborghini. Truyền thống đó được duy trì và phát triển ở đây, tại trung tâm thiết kế của Lamborghini hay Central Style.
Yêu cầu về tính đột phá của Aventador không dừng lại ở việc chế tạo. Hình dáng xe là một phần quan trọng trong tham vọng của hãng. Thiết kế của Lamborghini phải luôn mang tính cách mạng. Người ta phải biết khi đứng trước một chiếc xe, đó chỉ có thể là Lamborghini, dù họ chưa biết mẫu xe đó. Và đó chính là thách thức với các nhà thiết kế. Họ phải tạo ra cả sự mới mẻ lẫn quen thuộc. Công việc của nhóm thiết kế và trưởng nhóm Filippo Perini còn khó khăn hơn trong giai đoạn đầu quá trình phát triển Aventador, khi ban giám đốc buộc họ phải cạnh tranh với các hãng khác để giành quyền thiết kế mẫu xe mới. Thời điểm vất vả nhất là quá trình thiết kế chúng tôi nhận ra nguy cơ mất cả dự án. Đây là thời điểm then chốt của cả quá trình, khi chúng tôi nhận ra mình phải sáng tạo hơn, độc đáo hơn, táo bạo hơn, bất ngờ hơn và đáng gờm hơn. Tuy khó khăn, nhưng tinh thần chiến đấu ảnh hưởng tốt đến toàn nhóm. Và đề xuất của họ đã chiến thắng. Kết quả là bản thiết kế đã mang đậm tính lịch sử của công ty. Thiết kế của chúng tôi xuất phát từ lịch sử công ty. Nó biểu hiện qua khát khao sáng tạo không ngừng, tạo ra sản phẩm mới thể hiện tầm nhìn xa. Đây là một phần lịch sử của Lamborghini. Vài nét thiết kế được xem là trọng yếu trong mô hình chủ chốt của Lamborghini, như cửa mở kiểu cắt kéo nổi tiếng. Nhưng ngoài ra, nhóm thiết kế được tự do sáng tạo hoàn toàn. Họ có con mắt thẩm mỹ tinh tế, nhưng cũng hiểu rõ yêu cầu kỹ thuật của xe. Vì kiểu dáng chỉ được chọn khi nó giúp xe hoạt động một cách hiệu quả. Kiểu dáng phải đi liền với chức năng, nên không có gì là thừa cả. Mỗi khe hút gió, mỗi dãy gập cửa, tất cả phải mang tính thực dụng, không phải để trang trí. Điều này còn khó hơn nữa, vì họ phải biết điều tiết cảm xúc. Một thử thách kỹ thuật trong nhóm thiết kế là phải cung cấp cho Aventador đủ khí để làm mát động cơ V12. Về mặt thiết kế, chúng tôi phải giải quyết nhiều vấn đề. Là chiếc xe cần có một bộ tản nhiệt lớn nằm ở bên sườn. Vì thế cần có lỗ thông hơi lớn từ đầu xe. Việc đó khiến chúng tôi không thể chia chiếc xe thành 3 phần, như chúng tôi vẫn thường làm. Giờ trở lại với thiết kế thực, cấu trúc này cho chúng tôi cơ hội hiếm có để thiết kế chiếc xe chỉ bằng một nét vẽ như thế này. Chỉ một nét. Sự cân bằng này tạo ra chiếc xe có kiểu dáng, giúp nó nâng cao khả năng vận hành. Chiếc xe lấy cảm hứng từ nhiều nguồn thể hiện trên một công cụ quan trọng của nhóm, bảng ghi ý tưởng. Chúng tôi lấy ý tưởng từ tự nhiên, thể thao, công nghệ và cuộc sống. Các yếu tố ta có thể tích hợp. Nhờ đó, việc lên ý tưởng cho chúng tôi có nhiều lựa chọn thiết kế. Các chi tiết như nút khởi động, màn hiển thị, có vẻ bắt nguồn từ buồng lái máy bay phản lực. Ngành hàng không còn ảnh hưởng đến nhiều chi tiết khác nữa. Chúng tôi nghĩ hàng không, máy bay hay máy bay chiến đấu và cả máy bay vận tải là biểu hiện rõ nhất của cái đẹp thực sự và thiết kế đẳng cấp nhất từ quan điểm thẩm mỹ cũng như chức năng. Chúng tôi biết là cần lấy cảm hứng từ các lĩnh vực khác, và tốt nhất là tham khảo từ tự nhiên. Nên chúng tôi chụp ảnh côn trùng, làm cảm hứng cho hình dáng của mui xe. Rất nhiều đường nét và sinh động.
Kết quả là mẫu xe mới được lập tức chấp nhận, là một thế hệ khác so với các dòng xe trước. Nhiệm vụ đã hoàn tất, và giờ, khi Filippo Perini nhìn Aventador chạy trên đường, ông còn cảm nhận thiết kế của nó rõ hơn nữa. Ho visto un Aventador qui vicino a Sant'Agata con dietro di lei un camion. Tôi thấy một chiếc Aventador ở Sant'Agata cạnh chiếc xe tải. Tôi gọi ngay cho Alessandro Salvanin, người thiết kế ngoại thất. Tôi nói, này, tôi thấy một chiếc Aventador ngay trước mặt. Trông nó thật đẹp và trang nhã, còn chiếc xe tải thì thật là cành càng. Tôi nhận ra chúng tôi như là trẻ con khi thấy thành quả của chính mình. Nhìn chiếc xe được lái trên đường, chúng tôi lại thấy yêu nó hơn. Trước khi quan điểm của Perini được thừa nhận, vẫn còn việc phải làm với thân chiếc Aventador. Sau khi rời nhà máy CFK, nó được đưa đến công đoạn vào hàng quan trọng nhất, phủ màu. Ở xưởng sơn, nó được chăm chút theo cách mà các xe khác hằng ao ước. Từng màu trong 13 màu được phun tay lên từng phần thân xe. Một chuyên gia chăm chút từng bộ phận trong số 27 bộ phận. Phủ lên chúng 8 lít sơn. Chiếc Aventador với các đường nét tuyệt hảo cần nhiều giờ công hơn trong mọi chiếc Lamborghini khác. Dĩ nhiên, mọi công đoạn đều được làm một cách thủ công, vì chỉ con người mới đủ tinh tế và khéo léo để đảm bảo mỗi bề đều được phủ lượng sơn một cách chính xác nhất. Tổng cộng, mỗi chiếc Aventador mất 200 giờ công ở xưởng sơn. Riêng việc đánh bóng đã mất trọn 3 ngày. Đánh bóng kỹ càng bằng cát. Chiếc xe sau đó được đánh bóng nhiều lần bằng một chất đặc biệt. Sau đó, xe được đưa đi kiểm tra trong hầm sáng. Trong 2 giờ, một thanh tra đi quanh thân xe, kiểm tra độ hoàn hảo của màu sắc. Nếu có sai sót, phần lệch màu sẽ được trả về sơn lại. Những chỗ chưa đủ độ bóng cũng được đánh dấu để làm lại. Hàng trăm giờ tỉ mỉ này kết thúc khi các tiêu chuẩn chính xác của thanh tra được đáp ứng. Chiếc xe sẽ được chuyển sang công đoạn tiếp theo, lắp ráp. Dây chuyền lắp ráp Aventador chỉ cách nhà máy đầu tiên của Lamborghini vài mét, được xây dựng gần nửa thế kỷ trước. Khi đó, nhà sáng lập Ferruccio Lamborghini nổi tiếng với cách làm việc trực tiếp. Ông thường xuyên có mặt ở nhà máy để chỉ đạo sản xuất. Ông coi tay nghề của thợ máy chính là chiếc chìa khóa thành công của sản phẩm. Ngày nay, việc đó vẫn được duy trì ở nhà máy. Ở đây, 50 công nhân làm việc tại 11 trạm làm việc, chịu trách nhiệm lắp ráp mẫu xe mới nhất của Lamborghini. Người đảm bảo dây chuyền hoạt động trơn tru là quản lý sản xuất Andrea Costantini. Ông coi công nhân lành nghề của mình là gốc rễ của công ty. Ở đây, công nhân được đào tạo rất nhiều. Chúng tôi tuyển họ từ các trường kỹ thuật tốt nhất ở quận Emilia-Romagna, quanh Lamborghini. Và chúng tôi huấn luyện họ hơn 2 năm, giúp họ trở thành các chuyên gia giỏi nhất về động cơ và cơ học. Mọi thứ vẫn được làm thủ công như từ năm 1963, khi Ferruccio Lamborghini thành lập công ty. Ở thời kỳ máy móc chi phối sản xuất trên mọi lĩnh vực, lòng trung thành với lao động thủ công lành nghề không còn nhiều. Nhưng ở đây, họ tin khi nói đến độ tin cậy và chính xác, con người vẫn có lợi thế hơn máy móc.
Điều đó đúng hơn cả ở khu lắp ráp động cơ, vì đây chính là trái tim của Aventador được lắp ráp. Động cơ V12 của Lamborghini. Ở thời có nhiều hãng sản xuất xe thể thao e ngại dùng động cơ 12 xi lanh, Lamborghini vẫn sử dụng nó. Động cơ V12 đã và sẽ luôn cung cấp sức mạnh cho mẫu xe chủ chốt của họ. Động cơ V12 là một phần tạo nên Lamborghini. Với chúng tôi, mọi thứ bắt nguồn từ lịch sử, bắt đầu từ động cơ 12 xi lanh. Với dung tích 6,5 lít và công suất 700 mã lực, động cơ V12 của Aventador rất mạnh mẽ. Cũng như mọi thứ khác, nó phải thay đổi theo thời gian. Trọng lượng nhẹ lại là một yêu cầu thiết yếu. Dù động cơ này khỏe hơn động cơ của Murciélago, nhưng nó lại nhẹ hơn, chỉ có 235 kg. Đó là do sử dụng hợp kim nhôm silic cho các chi tiết như block máy. Chức năng chính của động cơ V12 là tạo ra sức mạnh cho Aventador. Nhưng khi gắn với ống xả của xe, nó lại có vai trò quan trọng khác, tạo nên dàn nhạc Lamborghini hùng tráng. Động cơ V12 tạo nên âm thanh, nhạc điệu của chiếc xe. Đó là cách nó xuất hiện trước công chúng, là cách nó lên tiếng thông báo sự có mặt của mình. Để làm được điều này, chúng tôi dành nhiều thời gian mô phỏng. Chúng tôi mô phỏng những âm thanh khả dĩ, thử trong phòng thí nghiệm trước, rồi trên chính chiếc xe. Tiếng của động cơ 12 xi lanh mang đầy đủ âm hưởng, từ tiếng gầm gừ vừa phải khi đi chậm trên phố, đến tiếng rú mạnh mẽ khi tăng tốc sang số. Trong khi động cơ V12 đang được lắp ráp, thân chiếc Aventador được đưa đến dây chuyền lắp ráp sẵn sàng để được lắp ráp thành một siêu xe đầy đủ chức năng. Là mẫu xe mới nhất của công ty trên thị trường đầy cạnh tranh, Aventador cần một quy trình sản xuất tương ứng. Thị trường và đối thủ là động lực để chúng tôi tăng hiệu năng. Chúng tôi phải luôn là tốt nhất, là sản phẩm số 1, cả về khả năng vận hành lẫn chất lượng. Do đó, để trở thành số 1 và giữ được vị trí đó, chúng tôi phải luôn nâng cao năng suất, nâng cao chất lượng dây chuyền lắp ráp ở tất cả các quy trình trong nhà máy. Số xe hạng sang công ty xuất xưởng chỉ bằng một phần nhỏ số xe các hãng quy mô lớn sản xuất đại trà ra thị trường, với khoảng 800 chiếc Aventador được làm trong năm đầu tiên. Nhưng thế không có nghĩa nhà máy không thể vận hành với tiêu chuẩn năng suất như các hãng lớn. Nghĩa là công nhân chỉ có 1 giờ 40 phút để thực hiện tất cả các công đoạn tỉ mỉ. Nếu họ mất quá lâu, cả dây chuyền sẽ ngừng trệ, mục tiêu sẽ không đạt và chi phí sẽ gia tăng. Quá trình đó bắt đầu ở khu lắp ráp đầu tiên này. Công việc được thực hiện trên sàn xe và bộ truyền động trước bằng cách nâng và xoay thân xe để thợ máy dễ thao tác. Trước khi bước sang công đoạn quan trọng nhất trong quá trình sản xuất Aventador, đặt động cơ V12 khổng lồ vào khung xe. Đây là khu lắp ráp quan trọng nhất của cả dây chuyền lắp ráp Aventador. Ở đây chúng tôi lắp động cơ, trái tim của chiếc xe vào bên trong xe.
Chúng tôi gọi đó là hôn lễ giữa thân xe và động cơ. Hôn lễ của các bộ phận là khi công việc của nhóm trong 4 năm qua được hợp lại. Nơi thiết kế và chế tạo gặp nhau. Ở đây cũng như mọi công đoạn khác. Chuyên gia ở khu nào sẽ chịu hoàn toàn trách nhiệm khu đó. Mỗi công đoạn lắp ráp đều được đánh dấu để đảm bảo nó được thực hiện một cách đúng đắn nhất. As important as the assembly process itself is the series of quality control checks that the car must undergo once it's complete. Any minor imperfection could impact on the car's performance, and its safety elements in particular must be rigorously tested. The brakes are checked in a room where the car is driven at speeds of up to 140 kilometers an hour on a rolling road. The Aventador's carbon ceramic brakes can take it from 100 kilometers per hour to a complete standstill within 30 meters. And in theory, the Aventador is capable of going from 0 to 100 and back to 0 in less than 4 seconds. Data from the anti-lock brake system is transmitted wirelessly to 2 dishes, then into a computer mainframe for analysis. The final task of the factory workers is to scrutinize the car in a light tunnel to ensure that aesthetic standards haven't been affected during the assembly process. But before it can be shipped to whichever global location it's destined for, each Aventador must undergo one final phase: the all-important road test. Every car is given its own test drive around the local area. They're put through their paces to check that their complex engineering is absolutely in tune. And it's here for the first time that the cars are enjoyed as they were intended to be. Only once the test driver is satisfied that all aspects of the Aventador have been properly configured will he sign it off for release to the outside world. The Aventador has come a long way since the brief was first given for its creation in 2007. Years of struggle from designers, engineers and mechanics have culminated in a vehicle which looks likely to remain as Lamborghini's flagship model for some time to come. The risk of starting completely from scratch has paid off. And with the new era underway, complete examples of the Aventador are rolling off the assembly line at a rate of 20 each week. But for Lamborghini, the challenge does not end here. As the company celebrates its 50th anniversary in 2013, it will be thinking of new ways in which it can push the boundaries of automotive engineering. Stefan Winkelmann suggests that a different era might be around the corner. Our two-model strategy for the future will not be enough, so we decided to step into a third model. It will be a Lamborghini which you can be able to drive every day, so a very usable Lamborghini, but it will always have the DNA of the true Lamborghinis inside. A Lamborghini for everyday use may be on its way. But until then, the Italian supercar manufacturer will focus all its efforts on producing vehicles which aim to keep them ahead of the competition. And right now, the car leading that charge is the Aventador.